Vào năm 2021, ở một ngôi nhà nằm ở vùng ngoại ô nông thôn bên ngoài thủ đô Belgrade, Serbia, bất ngờ bị lực lượng cảnh sát đột kích. Khi nhìn từ bên ngoài, ngôi nhà này trông không có gì khác biệt so với những ngôi nhà thông thường. Tuy nhiên, khi cảnh sát tiến hành khám xét, họ phát hiện một cánh cửa bí mật trong gara dẫn xuống một căn phòng ngầm bí ẩn. Trong căn phòng này, họ tìm thấy một máy xay thịt công nghiệp, nhưng điều khủng khiếp là chiếc máy này không được sử dụng để xay thịt động vật. Một nhóm tội phạm đã biến chiếc máy xay thịt thành công cụ để nghiền nát con người. Trước khi đưa nạn nhân vào máy, chúng thực hiện những hành vi tàn bạo như tra tấn, lấy nội tạng và xẻ cơ thể thành từng phần nhỏ. Những phần cơ thể bị nghiền nát sau đó được chúng bỏ vào túi và mang tới sông Danube để phi tang. Vậy bằng cách nào mà tội ác rùng rợn này cuối cùng cũng được phơi bày? Đó là bởi chính các thành viên trong nhóm tội phạm đã tự ghi lại quá trình này bằng ảnh và video. Chúng chia sẻ những hình ảnh ghê rợn này với bạn bè để khoe khoang, hoặc gửi cho kẻ thù như một lời đe dọa và cảnh báo. Nhóm tội phạm này tin rằng việc sử dụng những chiếc điện thoại được mã hóa chuyên dụng sẽ bảo vệ chúng không bị phát hiện những việc làm phi đạo đức. Chúng không hề nghĩ rằng hệ thống mã hóa này có thể bị bẻ khóa. Và tất nhiên, điều không tưởng đã xảy ra. Các chuyên gia công nghệ đã giải mã được nội dung bên trong điện thoại của chúng, từ đó hé lộ chuỗi tội ác kinh hoàng. Không chỉ dừng lại ở đó, vụ án còn bất ngờ vạch trần sự liên quan của một số quan chức thực thi pháp luật và giới chức Serbia, khiến dư luận bàng hoàng và chấn động. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi vụ án ngày hôm nay nhé. Hầu hết mọi người đều quen thuộc với các ứng dụng tin nhắn như Messenger, WhatsApp, Telegram và Signal, những nền tảng phổ biến cung cấp mã hóa để bảo mật tin nhắn. Các ứng dụng này được cho là an toàn đến mức các nhà chức trách không thể truy cập hoặc đọc được nội dung mà người dùng trao đổi. Tuy nhiên, nhóm tội phạm này không sử dụng những ứng dụng thông thường đó, mà dựa vào những chiếc điện thoại đã được sửa đổi với phần mềm mã hóa chuyên dụng do Sky Global, một công ty Canada sản xuất. Những chiếc điện thoại Sky này được quảng cáo như một công cụ bảo mật tối ưu với mã hóa mạnh, tin nhắn tự hủy và đặc biệt là khả năng xóa dữ liệu từ xa chỉ với một thao tác. Tuy nhiên, vào năm 2019, các cơ quan chức năng châu Âu đã bắt đầu một cuộc điều tra xuyên quốc gia vì nghi ngờ rằng những chiếc điện thoại này chủ yếu được các tổ chức tội phạm sử dụng. Quá trình điều tra đã dẫn họ đến một máy chủ sao lưu được đặt tại Pháp. Đến năm 2020, một đơn vị chuyên về giải mã đã thành công trong việc bẻ khóa tính năng tin nhắn nhóm trên những chiếc điện thoại Sky. Nhờ đó, các nhà chức trách có thể bí mật đọc được hơn 2 triệu tin nhắn và làm sáng tỏ một loạt các âm mưu tội ác. Thật trùng hợp, đây cũng là thời điểm mà các vụ án mạng kinh hoàng tại ngôi nhà với căn phòng ngầm bí ẩn ở Serbia bắt đầu được thực hiện. Qua việc giải mã, các nhà chức trách châu Âu đã phát hiện những bức ảnh và thông tin cực kỳ ghê rợn, từ đó nhận thấy mức độ nghiêm trọng của sự việc. Họ quyết định chia sẻ bằng chứng này với chính phủ Serbia. Ngay sau khi sở hữu thông tin này, phía Serbia nhanh chóng xác định được rằng một trong những nghi phạm chính là người có tên tuổi và có nhiều mối quan hệ đặc biệt. Điều này đã đẩy vụ án lên một tầm vóc nghiêm trọng hơn bao giờ hết. Nhân vật tên tuổi này là Veljko Belivuk, thường được gọi là Belivuk. Belivuk là thủ lĩnh của một nhóm tội phạm tại Serbia có tên là Principi. Trong khu vực Balkan, các băng nhóm tội phạm hoạt động vô cùng phức tạp, nhưng có hai phe phái cầm đầu chính, nhóm Kavak và nhóm Skanjari. Họ là những đối thủ không đội trời chung trong cuộc chiến đẫm máu, và băng nhóm Principi của Belivuk đã chọn liên minh với Kavak, một trong những băng đảng buôn lậu chất cấm xuyên quốc gia khét tiếng nhất châu Âu. Băng nhóm của Belivuk chủ yếu bao gồm những kẻ côn đồ đường phố và những tay chân thực thi cho các băng đảng. Trong đó có nhiều cổ động viên cuồng nhiệt của đội bóng đá Partizan Belgrade. Thông thường, mọi người nghĩ rằng các cổ động viên bóng đá chỉ đơn giản là những người hay gây rối, thì ở Balkan, đó là một vấn đề nghiêm trọng. Các nhóm cổ động viên nơi đây mang đậm tính lịch sử, chủ nghĩa dân tộc và sân vận động thường trở thành nơi tuyển dụng lý tưởng cho các tổ chức tội phạm.
Với Believers, chiến tranh giữa các băng nhóm không chỉ dừng lại ở đụng độ thông thường. Nó bao gồm cả các vụ ám sát bằng bom xe, bắn tỉa và hàng loạt phương thức bạo lực khác. Trong cuộc chiến này, nhóm của Believers tuân thủ một nguyên tắc đáng sợ: không có mạng người, không có tội phạm. Để thực hiện điều đó, chúng đã thiết lập một địa điểm chuyên dụng để xử lý kẻ thù, nơi mà chúng gọi là lò mổ. Đây là nơi các thành viên của băng nhóm thực hiện những hành vi tàn ác nhằm xóa sạch mọi dấu vết của nạn nhân. Những gì chúng ta biết về những hành động ghê rợn này chủ yếu đến từ lời khai của 3 thành viên trong nhóm đã quyết định trở thành nhân chứng, đồng thời từ bản cáo trạng và các tin nhắn được giải mã từ hệ thống điện thoại được mã hóa bảo mật mà băng nhóm sử dụng để lên kế hoạch tước đoạt mạng người. Đến nay, vụ xét xử liên quan đến Believers và đồng phạm vẫn đang diễn ra, và mọi chi tiết được hé lộ tiếp tục khiến dư luận Balkan bàng hoàng. Hiện chưa có nghi phạm nào bị kết án và các bị cáo đều phủ nhận mọi cáo buộc. Tuy nhiên, nhà chức trách đã cung cấp nhiều bằng chứng, bao gồm hình ảnh và dữ liệu từ hệ thống điện thoại mã hóa. Theo đội điều tra, nạn nhân đầu tiên của lò mổ từ các bằng chứng thu thập được cho thấy người này từng là bạn thân của Believers và cũng là một thành viên trong nhóm. Nhưng Believers nghi ngờ anh ta là kẻ phản bội. Trong các tin nhắn được giải mã, Believers nói rõ: gã này đã gài bẫy tôi. Nếu mọi việc suôn sẻ, trong vài ngày nữa anh ta sẽ đến lò mổ. Believers cũng không hề che giấu ý định của mình. Tôi không thể chờ đến lúc lấy mạng anh ta. Đến ngày vụ việc kết liễu xảy ra, camera giám sát tại nhà Believers đã ghi lại hình ảnh các thành viên trong băng nhóm, bao gồm cả Believers, xuất hiện trước khi nạn nhân đến. Sau đó, camera đột ngột bị tắt. Hành động này rõ ràng để che giấu bằng chứng về sự hiện diện của nạn nhân. Thế nhưng, điều mỉa mai là băng nhóm của Believers lại tự mình tạo ra bằng chứng bằng cách chụp lại toàn bộ quá trình gây án. Những bức ảnh này, dù ghê rợn và tàn ác, đã được giải mã, từ đó cung cấp một cái nhìn rõ ràng về cách băng nhóm này hoạt động. Trong hình ảnh, nạn nhân bị khắc chữ kẻ phản bội lên lưng. Theo lời khai của nhân chứng, anh ta đã bị tra tấn tàn bạo, phần đầu bị xử lý bằng rìu, cơ thể bị phân chia làm nhiều mảnh và sau đó bị cho vào máy xay thịt. Cuối cùng, phần thịt này bị cho vào các túi nhỏ và ném xuống sông Danube. Nạn nhân tiếp theo bị đoạt mạng vì thuộc băng đảng đối thủ. Hắn bị một người quen phản bội, dụ dỗ với lý do mua súng. Người quen này đã lái xe đưa nạn nhân đến một đồng cỏ gần lò mổ, nơi nhóm của Believers đã phục sẵn. Ngay khi chiếc xe mục tiêu xuất hiện, chúng nhảy ra, tấn công, rồi trói nạn nhân lại, sau đó đưa anh ta lên một chiếc xe tải chở đến lò mổ. Quá trình ra tay tiếp tục được ghi lại và chia sẻ trên ứng dụng Sky. Một trong các bức ảnh cho thấy Believers mặc áo phông đen, đứng bên cạnh nạn nhân. Một thành viên khác, từng cười trong ảnh, sau này đã trở thành nhân chứng hợp tác với đội điều tra. Lần này cũng tương tự như trước, phần đầu nạn nhân bị đứt ra bằng rìu. Ghê rợn hơn, huyết tương của anh ta được dùng để viết tên Koresh, chùm băng đảng đối thủ, lên lưng của anh ta. Sau khi xong việc, các thành viên băng nhóm còn gửi bức ảnh cho thủ lĩnh của băng đảng của nạn nhân, kèm theo lời khiêu chiến. Believers hả hê bình luận: gửi cho ngươi một tấm bưu thiếp. Nhìn xem, Mexico ngay giữa lòng Belgrade. Một trong số các nạn nhân điển hình còn có phù rể trong đám cưới của một thành viên băng nhóm của Believers. Để dụ dỗ và đưa người này vào bẫy, nhóm tội phạm đã lên kế hoạch kỹ lưỡng, từ việc theo dõi, tiếp cận cho đến tạo niềm tin mà không để lộ bất kỳ dấu hiệu khả nghi nào. Nạn nhân bị lừa bằng lời hứa sẽ được mua một khẩu súng và được dẫn đến ngôi nhà phía trên lò mổ. Ban đầu, băng nhóm này giả vờ rất thân thiện, chụp ảnh với nạn nhân và trêu chọc chiếc mặt nạ mà người này phải đeo, với lý do không để lộ địa điểm mua bán vũ khí. Những bức ảnh này còn được chia sẻ giữa các thành viên như một trò tiêu khiển, trong khi nạn nhân vẫn tin rằng mình đang ở đó để mua vũ khí. Nhưng thực chất, toàn bộ tình huống chỉ là một màn kịch tàn nhẫn. Sau đó, các thành viên trong băng nhóm đưa nạn nhân xuống cầu thang để dẫn vào lò mổ dưới căn phòng ngầm. Thậm chí, khi người này vấp ngã, chúng còn cười đùa, coi đó là một sự giải trí bệnh hoạn. Tại lò mổ,
Believuk đã lấy một chiếc rìu như thường lệ để xử lý phần đầu của nạn nhân, trong khi các thành viên khác tiếp tục phân chia cơ thể. Những tên tội phạm tàn ác này còn bình phẩm về cơ thể của nạn nhân, chế giễu rằng người này có vấn đề về sức khỏe, từ đầu óc cho đến nội tạng. Tuy nhiên, chuỗi tội ác này đã bị chấm dứt khi lực lượng cảnh sát Serbia đột kích và bắt giữ băng nhóm của Believuk. Liệu điều này có nghĩa rằng công lý đã được thực thi và vụ án đã đến lúc khép lại? Nhưng không. Chính tại thời điểm này, sự thật đen tối về mối quan hệ giữa chính phủ Serbia và các tổ chức tội phạm bắt đầu lộ diện. Trong nhiều năm, đã có nhiều cáo buộc rằng chính phủ Serbia, bao gồm cả Tổng thống Aleksandar Vučić, có liên hệ mật thiết với các băng đảng mafia, trong đó có nhóm của Believuk. Stefan Docinovic, một nhà báo điều tra nổi tiếng ở Serbia, người chuyên vạch trần những mối quan hệ giữa chính trị gia và tội phạm, đã chia sẻ khi được hỏi về băng đảng của Believuk rằng băng nhóm này có mối liên hệ chặt chẽ với Vučić và chính phủ của ông ấy. Thực tế, theo một cách nào đó, có thể nói rằng băng nhóm này được nhà nước tạo ra. Believuk hoạt động dưới sự chỉ huy của cảnh sát. Để hiểu rõ hơn về lời khẳng định này, chúng ta cần quay ngược lại thời điểm năm 2017, 3 năm trước khi các vụ án mạng tại lò mổ xảy ra. Một đoạn video giám sát nổi tiếng ghi lại một vụ tấn công ngay tại trung tâm Belgrade. Sau vụ việc, cảnh sát đã bắt giữ Believuk và đồng bọn, buộc tội họ tham gia vào vụ án mạng này. Đồng thời, cảnh sát cũng tịch thu điện thoại của Believuk, tiến hành kiểm tra và lập báo cáo về các tin nhắn WhatsApp được tìm thấy. Đáng chú ý, báo cáo này sau đó đã được tạp chí Nin công bố, vạch trần những liên hệ đầy nghi vấn giữa nhóm tội phạm và các cơ quan nhà nước. Trên thực tế, báo cáo về các tin nhắn WhatsApp của Believuk lẽ ra không bao giờ được phép lọt vào tay các nhà báo. Tuy nhiên, bằng cách nào đó, các nhà phân tích đã tiếp cận được những tin nhắn này và phát hiện ra nhiều chi tiết gây sốc. Khi xem xét các tin nhắn của Believuk trong khoảng thời gian đó, người ta thấy rằng hắn ta thực tế bị kiểm soát bởi một cảnh sát cấp cao, một trong những người đứng đầu lực lượng hiến binh Serbia. Viên cảnh sát này không chỉ là người đưa ra mệnh lệnh, mà còn đóng vai trò như một thế lực ngầm đứng sau nhóm của Believuk, chỉ đạo các hoạt động phi pháp của nhóm. Ông ta yêu cầu Believuk thực hiện hoặc tránh một số hành vi nhất định, thậm chí can thiệp vào cách nhóm tổ chức và triển khai các kế hoạch trục lợi của bản thân. Đây là điều vô cùng đáng báo động, bởi một nhân vật cấp cao trong ngành cảnh sát lại đóng vai trò chủ chốt trong việc thao túng một băng đảng tội phạm có tổ chức như vậy. Tuy nhiên, còn một sự kiện khác liên quan đến viên cảnh sát này, thậm chí còn gây sửng sốt hơn. Một bản ghi âm bí mật từ một cuộc họp giữa ông ta và các thành viên trong băng nhóm của Believuk đã bị rò rỉ. Nguồn tin cung cấp bản ghi âm này đã liên lạc với nhà báo điều tra Stefan Docinovic, và nhờ đó, đội điều tra có cơ hội tiếp cận bằng chứng độc nhất này. Trong bản ghi âm, viên cảnh sát xuất hiện như người điều hành cuộc họp, trực tiếp thảo luận các vấn đề liên quan đến thế giới ngầm với băng nhóm của Believuk. Đây không phải là một cuộc họp thông thường. Nó mang tính chất xây dựng mối quan hệ và tổ chức, nơi viên cảnh sát tha hóa đó không chỉ hiện diện mà còn đóng vai trò lãnh đạo. Bằng chứng rõ ràng từ bản ghi âm cho thấy, ông ta thực sự là người đứng đầu, chỉ huy các hoạt động của băng nhóm. Như thể ông ta chính là ông trùm thực sự. Các nhà báo tham gia vào cuộc điều tra đã cố gắng đưa bằng chứng này ra ánh sáng. Nhưng đáng tiếc, viên cảnh sát vẫn giữ vững vị trí cao trong ngành mà không bị xử lý thích đáng. Bằng chứng từ các tin nhắn WhatsApp cũng đã làm lộ rõ mối quan hệ sâu sắc hơn giữa Believuk và lực lượng cảnh sát. Một trong những tin nhắn đặc biệt cho thấy, viên cảnh sát đã gửi cho Believuk với lời nhắn: "Hãy kiên nhẫn, Diana đang cầu xin cho anh đây." Điều này chứng minh mối quan hệ không chỉ là sự hỗ trợ ngầm, mà còn có sự giao thoa giữa quyền lực của nhà nước và thế giới ngầm ở mức độ chưa từng thấy. Trong các tin nhắn bị rò rỉ, viên cảnh sát đã nhiều lần nhắc đến một phụ nữ tên là Diana, và đó chính là Diana Hrkalovic, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, như đã được xác nhận trong các báo cáo điều tra mật. Diana Hrkalovic trước đây cũng giữ vị trí quan trọng trong ngành cảnh sát Serbia. Cô ta đã từng là tổng thư ký cơ quan an ninh và thông tin Serbia.
đồng thời là cánh tay phải của Bộ trưởng Bộ Cảnh sát. Theo các tin nhắn, viên cảnh sát này hành động như một trung gian, truyền đạt mệnh lệnh của Diana đến Billywood. Ông ta thường nói, Diana muốn anh làm điều này, hoặc đi viết tắt của tên cô ta, và sau đó là lời nhắn, muốn anh tránh làm điều kia. Không chỉ truyền đạt mệnh lệnh, ông ta còn đề cập đến các nhân vật cấp cao khác trong hệ thống. Những người này không được nêu rõ danh tính trong các tin nhắn, mà chỉ được gọi bằng những biệt danh như ông chủ và ông chủ lớn. Điều này ám chỉ rằng Diana không hành động một mình, mà các quyết định của cô ta còn nhận được sự phê duyệt từ những nhân vật quyền lực bậc nhất trong bộ máy nhà nước Serbia. Sự thật về Diana Hrkalovic bị phơi bày càng gây thêm chấn động khi cô ta bị cáo buộc đã cố tình che giấu các tin nhắn WhatsApp liên quan đến Billywood trước các công tố viên. Những tin nhắn này là bằng chứng không thể chối cãi về hành vi tham nhũng ở cấp cao nhất. Nhưng Diana, với vai trò là viên chức cảnh sát quyền lực thứ hai trong hệ thống, đã lợi dụng quyền lực để bảo vệ chính mình và mạng lưới liên minh với thế giới ngầm. Cuối cùng, Diana bị sa thải, nhưng đó chỉ là bề nổi của vụ bê bối. Liệu đây có phải là vụ bê bối chính trị lớn nhất trong lịch sử Serbia hay không? Câu trả lời là không. Hệ thống tham nhũng và mối quan hệ phức tạp giữa giới tội phạm và các nhân vật cao cấp trong bộ máy nhà nước còn sâu rộng hơn nhiều, biến vụ việc của Diana Hrkalovic chỉ là một mảnh ghép trong bức tranh toàn cảnh đầy đen tối của chính trị và quyền lực tại Serbia. Diana Hrkalovic chỉ bị buộc tội lạm dụng chức vụ và sau đó đã được thả khỏi nhà tù. Vụ việc không dẫn đến bất kỳ hậu quả nào đối với viên cảnh sát liên quan, người mà sau vụ bê bối vẫn đang làm việc trong lực lượng cảnh sát. Những người duy nhất hiện đang ngồi tù là Billywood và các thành viên trong băng đảng của hắn. Tuy nhiên, Billywood đã phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến các vụ án mạng tại lò mổ và cho rằng mình không liên quan đến những hành động mất nhân tính này. Một chi tiết đáng chú ý khác là tại phiên tòa, Billywood khai rằng trước đây hắn từng làm việc để phục vụ lợi ích của Tổng thống Alexander Vučić. Chính phủ của ông Vučić đã cố gắng ngăn chặn lời khai này được công khai. Nhưng nhà báo điều tra Stephen đã nắm được thông tin và quyết định công bố nó, khiến dư luận vô cùng phẫn nộ. Dựa trên những thông tin đã được báo cáo, các nhà báo điều tra Serbia cho rằng những cá nhân tham nhũng trong chính phủ thậm chí còn nguy hiểm hơn cả những băng nhóm xã hội đen như Billywood. Lý do rất đơn giản, họ là những người nắm quyền điều hành đất nước, nhưng lại lựa chọn cấu kết với các tổ chức tội phạm để trục lợi. Việc các quan chức cấp cao hợp tác với tội phạm không chỉ làm mất đi niềm tin của công chúng, mà còn phá hủy các giá trị pháp luật và đạo đức, khiến họ trở thành những kẻ còn đáng lên án hơn cả những tên côn đồ mà họ dùng quyền lực để che chở. Các bạn nghĩ sao về thế lực chống lưng cho thế giới ngầm tại Serbia và những mặt trái của quyền lực chính trị? Hãy để lại ý kiến bên dưới phần bình luận để trao đổi thêm nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những vụ án kinh điển khác. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.